Chúng ta sẽ cùng đến với phần bấm đầu phát connector. Và cần bấm đầu phát connector, chúng ta sẽ có những công cụ và dụng cụ như sau. Đầu tiên chúng ta sẽ cần có dao cắt. Dao cắt thì có rất nhiều loại, nhưng ngày hôm nay chúng tôi sẽ giới thiệu với các bạn một loại dao cắt nhất định này. Tiếp theo chúng ta sẽ cần có kìm để tuốt sợi quang. Lưu ý loại kìm này thì có 3 khớp, và khi mà bấm đầu phát connector thì chúng ta sẽ sử dụng ở khớp trong cùng để có thể tuốt sợi quang một cách dễ dàng hơn. Tiếp theo là kéo cắt. Kéo chúng ta sẽ dùng để cắt mồi và cắt vỏ cáp quang. Cồn. Tiếp theo là giấy. Có một điều đặc biệt với loại giấy này, đó chính là loại giấy ít xơ. Vì khi mà chúng ta sử dụng loại giấy có nhiều xơ thì xơ sẽ mắc vào sợi quang và khiến chúng ta vệ sinh không được sạch sợi quang. Tiếp theo là adapter. Đây là dụng cụ để giúp chúng ta có thể giữ được sợi quang khi cắt. Và cuối cùng là tool mở phát connector. Các bạn bắt buộc phải sử dụng dụng cụ này, vì nếu như không sử dụng dụng cụ tool mở phát connector mà các bạn cố tình kéo sợi quang hoặc đầu phát connector quá mạnh tay thì sẽ khiến cho sợi quang của chúng ta bị gãy và không thể tái sử dụng được nữa. Các bạn lưu ý là nếu không có dụng cụ này thì các bạn sẽ không mở đầu phát connector. Sau khi đã có đầy đủ công cụ và dụng cụ, chúng ta sẽ cùng bắt đầu các bước bấm đầu phát connector. Chúng ta sẽ cùng đến với công đoạn đấu đầu nối phát connector cho thuê bao GPON. Đầu tiên chúng ta sẽ sử dụng kéo để cắt mồi, tách sợi dây gia cường. Tách sợi dây gia cường khoảng 40 cm. Sau đó sử dụng kìm cắt sợi dây gia cường. Tiếp theo chúng ta lại sử dụng kéo để tách vỏ cáp. Khoảng 5 cm mà thôi. Dùng kéo cắt vỏ cáp. Sau khi cắt vỏ cáp, chúng ta sẽ cho chuôi màu đen của phát connector vào. Tiếp đến chúng ta sẽ đặt sợi cáp vào adapter. Lưu ý là đặt sao cho sợi quang của chúng ta đúng vạch giới hạn ở trong adapter. Chúng ta sẽ dùng kìm để tuốt vỏ của sợi quang. Kiểm tra xem sợi quang có bị gãy hay mẻ ở đâu không. Dùng cồn và giấy để vệ sinh. Tiếp đến chúng ta sẽ cắt sợi quang. Đặt adapter vào đúng vị trí của dao cắt. Sau khi cắt, tháo adapter ra. Sau đó, luồn sợi quang vào trong thân phát connector sao cho sợi quang có độ cong. Chúng ta sẽ sập khóa màu trắng xuống. Việc sập khóa này có tác dụng là giúp giữ cho sợi quang ở bên trong của thân phát connector. Sau đó đẩy chuôi lên.
Và cuối cùng chúng ta sẽ lắp vỏ của phát connector. Chúng ta sẽ cùng kiểm tra tín hiệu. Vẫn sử dụng cổng bên phải của máy đo. Tại bước sóng 1550 cho thông số là âm 35 dBm. Vậy là chúng ta sẽ phải tháo đầu nối này ra, kiểm tra lại. Tháo vỏ xanh, tháo nắp bảo vệ, tháo chuôi màu đen. Sau đó, chúng ta sẽ sử dụng tool mở đầu phát connector. Rút sợi quang từ thân của phát connector và thực hiện những bước sửa đầu nối phát connector như chúng tôi vừa hướng dẫn. Khi bấm lại đầu nối và vệ sinh đầu nối xong, chúng ta sẽ cùng thực hiện công việc đo. Tại bước sóng 1550 cho thông số là âm 5 dBm. Như vậy là đầu nối này đã đạt tiêu chuẩn. Chúng ta sẽ rút ra và chuẩn bị cắm vào thiết bị đầu cuối tại nhà khách hàng. Chúng ta sẽ tháo nắp bảo vệ và cắm đầu nối phát connector vào. Như vậy là chúng tôi đã hướng dẫn các bạn các bước để triển khai mới thuê bao FTTH. Công việc này sẽ cần sự kiên nhẫn, tỉ mỉ và khéo léo. Chúc các bạn thành công! Sau khi đi cáp trong tủ ODF ngoài trời, chúng ta sẽ cùng đấu đầu nối phát connector. Ở công đoạn này thì chúng ta sẽ sử dụng đầu nối FC. Đầu nối FC là đầu tròn. Đầu tiên chúng ta sẽ sử dụng kéo cắt mồi để tách sợi dây ra cường. Gập sợi dây ra cường lại. Sử dụng kìm kẹp sợi dây ra cường. Lưu ý không kẹp quá chặt sẽ làm ảnh hưởng đến sợi quang ở bên trong. Tiếp theo chúng ta sẽ sử dụng kìm để cắt sợi dây ra cường. Các bạn lưu ý là khoảng cách từ điểm gập sợi dây ra cường đến điểm cắt là cách nhau từ 5 đến 7 cm. Sau khi cắt sợi dây ra cường, chúng ta sẽ luồn fan out vào thân của sợi cáp. Chúng ta tiếp tục sử dụng kéo để cắt mồi tách vỏ cáp lấy sợi quang. Tách mở vỏ cáp cách điểm gập của sợi dây ra cường khoảng 0,5 cm. Tiếp tục dùng kéo cắt vỏ cáp. Cắt vỏ cáp sao cho bằng với điểm gập của sợi dây ra cường. Tiếp theo chúng ta sẽ đẩy thân fan out lên. Tính toán sao cho điểm gập của sợi dây ra cường là trung điểm
của thân fan out. Tiếp đến chúng ta sẽ sử dụng 2 vỏ nhựa để luồn sợi quang. Sau khi đẩy kịch vỏ ống nhựa vào thân fan out, chúng ta sẽ cùng lắp nốt phần thân fan out còn lại. Sau khi hoàn thành phần lắp thân fan out, chúng ta sẽ cùng lắp chuôi của đầu phát connector vào. Lắp chuôi đen trước, rồi lắp chuôi màu xanh sau. Tiếp đến chúng ta sẽ cùng đến với công đoạn cắt sợi quang. Tiếp theo chúng ta sẽ đặt sợi quang vào khuôn của adapter. Đặt đúng vỏ nhựa sát với vạch giới hạn ở trên khuôn của adapter. Dùng kìm để tuốt sợi quang. Chúng ta sẽ sử dụng khớp trong cùng để có thể tuốt vỏ sợi quang. Sau khi tuốt, chúng ta phải kiểm tra xem sợi quang của chúng ta có bị mẻ hay gãy ở đâu không. Nếu như bị mẻ thì sợi quang sẽ gãy sau khi chúng ta gạt tay. Sau khi kiểm tra thì chúng ta sẽ vệ sinh sợi quang bằng giấy và cồn. Vệ sinh sạch sẽ sợi quang xong, chúng ta sẽ cùng đặt vào máy cắt. Đẩy lưỡi dao về phía trước và đặt adapter vào vị trí sợi quang vuông góc với lưỡi cắt. Tháo adapter ra. Như vậy là chúng ta đã cắt sợi quang xong. Bước tiếp theo, chúng ta sẽ cùng lắp sợi quang vào thân của phát connector. Luồn sợi quang vào thân phát connector. Khi nào thấy sợi quang có độ cong lên thì chúng ta sẽ ấn khóa màu trắng. Đẩy chuôi từ dưới lên, chúng ta sẽ đẩy chuôi màu đen trước. Tiếp đó là vỏ màu xanh. Chúng ta đã hoàn thành lắp một đầu nối tròn của phát connector. Làm tương tự với đầu thứ hai. Sau khi lắp xong hai đầu nối phát connector, chúng ta sẽ cùng vệ sinh đầu nối trước khi lắp đầu nối vào coupler của tủ ODF ngoài trời. Sau khi vệ sinh xong, chúng ta sẽ cùng đậy nắp lại.
Và bây giờ chúng ta sẽ sử dụng các bọc chặt hai sợi để đấu nối cho thuê bao Aeon. Đầu tiên thì chúng ta sẽ sử dụng kéo để cắt mồi, tách sợi dây gia cường khỏi vỏ cáp. Chúng ta sẽ tách khoảng 60 cm. Sau đó chúng ta sẽ gập dây gia cường lại và dùng kìm kẹp chặt. Các bạn lưu ý đừng kẹp quá mạnh, không thì chúng ta sẽ làm dập sợi quang. Tiếp theo thì sẽ sử dụng kìm cắt từ điểm gập của sợi dây gia cường cho đến điểm cắt cách nhau khoảng 5 đến 7 cm. Và bây giờ chúng ta sẽ sử dụng thân fan out. Sẽ luồn thân fan out vào trong sợi quang. Sau khi luồn được thân fan out vào sợi quang thì chúng ta sẽ tách vỏ cáp. Tiếp tục dùng kéo cắt mồi. Sử dụng kéo cắt chéo để lấy sợi quang ra. Tiếp theo chúng ta sẽ sử dụng kéo để cắt vỏ cáp. Các bạn lưu ý là chúng ta cần phải chĩa mũi kéo ra ngoài để tránh cắt vào sợi quang. Sau đó chúng ta sẽ sử dụng hai vỏ ống nhựa để luồn sợi quang. Các bạn chú ý là gioăng cao su của thân fan out rất quan trọng, vì nếu như không có gioăng cao su thì sẽ khiến cho hai vỏ nhựa của chúng ta dễ bị bung.
vậy là tôi đã hoàn thành xong công đoạn lắp thân fan out vào dây cáp. Tiếp theo bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với bước lắp đầu nối phát connector. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cần sử dụng chuôi của phát connector luồn vào sợi quang trước. Sau đó chúng ta sẽ sử dụng adapter đặt sợi quang vào đúng vị trí có vạch giới hạn trong adapter. Và đặt đúng vị trí mà adapter đã quy định. Đóng nắp adapter lại. Sau khi tuốt sợi quang, chúng ta cần kiểm tra xem sợi quang có bị gãy hay mẻ hay không. Khi gạt tay, nếu như sợi quang bị mẻ thì sẽ gãy. Sợi quang ở đây rất an toàn và chúng ta sẽ cùng vệ sinh sợi quang với cồn và giấy. Tiếp theo, chúng ta sẽ cùng cắt sợi quang với dao cắt. Đẩy lưỡi dao về phía trước. Đặt adapter vào đúng vị trí sao cho sợi quang vuông góc với lưỡi dao. Sau khi lấy sợi quang khỏi adapter, chúng ta sẽ cùng luồn sợi quang vào thân của phát connector. Đẩy sợi quang vào thân phát connector sao cho khi nhìn thấy sợi quang có độ cong thì chúng ta sẽ dập khóa màu trắng lại. Tay giữ thân phát connector và đẩy chuôi từ dưới lên. Vặn chuôi lại. Và cuối cùng, chúng ta sẽ lắp vỏ phát connector. Ở trên mặt của vỏ và thân của phát connector đều có 3 rãnh. Các bạn hãy tìm đúng mặt để lắp vào. Như vậy là tôi đã hoàn thành công đoạn lắp phát connector. Đối với đầu nối phát connector thứ hai, chúng ta cũng sẽ làm tương tự với đầu nối thứ nhất. Và sau khi hoàn thành công đoạn chúng ta lắp đầu nối phát connector thì sẽ phải vệ sinh sạch sẽ đầu nối trước khi sử dụng máy đo tín hiệu đường truyền. Sử dụng một chút cồn nhỏ vào giấy. Làm tương tự với đầu nối thứ hai. Sau đó đậy nắp lại. Và như vậy là chúng ta có thể sử dụng máy đo đường truyền ngay bây giờ. Khi vệ sinh đầu nối phát connector xong, chúng ta sẽ cần sử dụng đến máy đo để đo tín hiệu đường truyền xem có tốt hay không. Ở đây thì chúng ta sẽ sử dụng cổng phía bên tay phải của máy có ghi OLT-video. Tháo nắp bảo vệ của đầu phát connector, cắm vào cổng. Bật máy. Hiện tại ở đây theo như máy thì tôi thấy cho thông số là âm 10 dBm là đạt tiêu chuẩn. Chúng ta sẽ rút đầu nối ra. Đậy nắp bảo vệ lại. Thử đầu nối còn lại. Ở đầu nối bên này thì máy lại cho thông số là âm 35 dBm là tín hiệu không tốt. Chính vì vậy chúng ta sẽ rút đầu nối này ra và lắp lại đầu nối phát connector. Để tháo đầu nối phát connector thì chúng ta sẽ cầm vào vỏ xanh của đầu nối phát connector, đặt vuông góc đầu nắp của phát connector vuông góc với bàn, ấn mạnh, tháo vỏ xanh ra,
tháo nắp bảo vệ. Và chúng ta sẽ sử dụng tool mở phát connector, bắt buộc phải sử dụng dụng cụ này. Lưu ý là ở trên thân của phát connector và tool thì sẽ có 3 ngạch, chúng ta sẽ đặt đúng vị trí để mở khóa của thân phát connector. Tháo chuôi và rút sợi quang từ thân phát connector. Và chúng ta sẽ làm lại các bước lắp đầu nối phát connector như chúng tôi vừa hướng dẫn. Sau khi lắp lại đầu nối, chúng ta sẽ phải vệ sinh đầu nối một lần nữa. Chúng ta sẽ đo khi nào thấy tín hiệu và thông số của chúng ta đúng thì thôi. Và ở đây thì sợi quang của chúng ta đã đạt tiêu chuẩn. Và bây giờ chúng ta đã có 2 đầu nối đạt chất lượng. Chúng ta sẽ cùng cắm 2 đầu nối phát connector này vào Media Converter tại nhà của khách hàng.